chúng ta đã được chia sẻ rất là nhiều câu chuyện rất là thú vị, và chính điều đó cũng tạo cho tôi một chút áp lực, bởi vì cái chủ đề tôi sắp nói đây nó rất là khô khan, thực sự rất là khô khan. Nếu như tôi ví tất cả câu chuyện của các diễn giả đã trình bày trước đây là những cái nét kiến trúc uyển chuyển thanh tao của một ngôi nhà, thì bài nói của tôi nó lại là một cái kết cấu hạ tầng. Và nếu tôi ví các cái bài nói đó là những cái gam màu rực rỡ trong một cái bức tranh, thì bài nói của tôi lại là cái bố cục tổng thể định hình và đóng khung cái bức tranh đó. Nó sẽ mang một cái chủ thể tổng hàm tất cả các chủ thể của các cái diễn giả đã nói. Nó mang tính chất lý thuyết tổng quan. Chủ đề của tôi là người trẻ và công nghiệp văn hóa, vai trò của thế hệ trẻ khi bảo tồn một cách bền vững các giá trị như thế nào. Trước hết cho phép tôi được hỏi các bạn ở đây, thủ đô Hà Nội của chúng ta, nơi mà chúng ta đang sống, đang học tập và làm việc, nó gắn liền với những danh hiệu nào? Nghìn năm Văn Hiến à? Đúng rồi, thủ đô ngàn năm Văn Hiến, hoặc là thành phố vì hòa bình. Và trong 5 năm trở lại đây thì thủ đô Hà Nội của chúng ta còn có thêm một danh hiệu nữa là thành phố sáng tạo. Vậy tại sao Hà Nội của chúng ta được mệnh danh là thành phố sáng tạo? Bây giờ chúng ta hãy cùng quan sát cái định nghĩa UNESCO nói về thành phố sáng tạo nhé. Như các bạn đã thấy, để được công nhận là thành phố sáng tạo thì Hà Nội phải đặt sự sáng tạo và nền công nghiệp văn hóa làm ưu tiên hàng đầu trong kế hoạch phát triển. Về sự sáng tạo thì chúng ta không cần nói nhiều rồi, chúng ta cũng hình dung được. Để có một bước tiến đi lên thì chúng ta cần những cái đột phá. Tuy nhiên về công nghiệp văn hóa là gì? Chúng ta có công nghiệp nặng, công nghiệp nhẹ, từng nghe rồi. Vậy công nghiệp văn hóa là gì vậy? Có bao giờ các bạn ở đây nghe thấy chưa? Thực ra thì các cái lĩnh vực mà các diễn giả của chúng ta ngày hôm nay tham gia, điện ảnh nè, ẩm thực nè, và các cái nghệ thuật trình diễn, đó chính là các sản phẩm của ngành công nghiệp văn hóa. Nó là những cái mắt xích, những cái mảnh ghép trong cái guồng công nghiệp mà có một cái tên chung rất là hay, rất là độc đáo, đó là nền công nghiệp sáng tạo. Và bây giờ có một cái tên khác nữa là nền công nghiệp văn hóa. Vậy trở lại với cái khái niệm của nền công nghiệp văn hóa, nếu các bạn search Google thì các bạn sẽ thấy hàng loạt tất cả các định nghĩa nó tràn ra trước mặt các bạn luôn. Nhưng mà chúng ta có thể tóm gọn một cách xúc tích như thế này: nền công nghiệp văn hóa là sử dụng sự sáng tạo cùng với tri thức văn hóa, chúng ta tạo ra những sản phẩm và dịch vụ văn hóa và đem lại lợi nhuận cho xã hội. Đó là một cái khái niệm xúc tích nhất. Chị Lâm Phương đóng các cái bộ phim truyền hình, điện ảnh, anh Quang Dũng biến các món ăn ngon thành một nghệ thuật, hoặc là bạn Hà Anh khi nãy với những cái điệu múa và những cái đêm trình diễn rất là đẹp. Đó chính là những sản phẩm của ngành công nghiệp. Và tôi đến từ Tuần Châu, Hà Nội với vở diễn Tinh Hoa Bắc Bộ của chúng tôi cũng là một sản phẩm lấy chất liệu từ văn hóa. Vậy thì tất cả các diễn giả ở đây và ngay cả tôi nữa, những người tham gia trong cái nền công nghiệp văn hóa rất là cụ thể rồi. Vậy thì tất cả các bạn ở đây thì sao? Các bạn có đang tham gia vào nền công nghiệp văn hóa này không? Các bạn có tham gia không? Đúng, chính xác. Khi chúng tôi là những người tạo ra các sản phẩm văn hóa thì các bạn chính là những người tiêu thụ văn hóa. Khi các bạn đi xem phim, các bạn đi ăn nhà hàng, các bạn đi du lịch, chơi thể thao thì các bạn cũng đã tham gia vào cái guồng văn hóa đó rồi. Vậy thì nền văn hóa, nền công nghiệp văn hóa đó nó đòi hỏi sự tham gia của rất là nhiều người, và tất cả chúng ta ở đây đều đóng vai trò quan trọng trong nền công nghiệp đó. Vậy thì trong những năm gần đây, tôi xin nhắc lại một chút về cái khái niệm mà chúng ta thường hay được nghe nói, đó là tuổi trẻ chúng ta phải bảo tồn văn hóa và phát triển văn hóa. Vậy thì bảo tồn và phát triển văn hóa, có phải chúng ta chỉ cần nhớ về nó, có kiến thức về nó là đủ hay không? Với cái khái niệm như vậy thì nó chưa đủ. Vậy thì với cái hàm nghĩa rộng hơn thì việc bảo tồn văn hóa trong cái nền công nghiệp văn hóa này, chúng ta thấy
có một cái vấn đề rộng hơn, đó là việc chúng ta phát triển văn hóa, dùng văn hóa để mang lại một cái nguồn lợi lớn cho xã hội, đó mới thực sự là bảo tồn và duy trì phát triển văn hóa. Xét tổng thể trong 5 năm trở lại đây, nền công nghiệp văn hóa được thống kê đã có khoảng hơn 44 tỷ đô la Mỹ được đầu tư cho nền công nghiệp này, tương đương với hơn 1 triệu tỷ đồng Việt Nam. Và chỉ trong năm 2019, riêng Hà Nội cũng đã có doanh thu là 1,49 tỷ đô la Mỹ. Như vậy chúng ta thấy rằng với cái nền công nghiệp văn hóa càng ngày càng được mọi người quan tâm, nó là một mảnh đất cho rất là nhiều người có thể quan tâm nó. Vậy thì trong quá trình chúng ta phát triển nền công nghiệp văn hóa thì liệu có tồn tại những cái nhầm lẫn, cái hiểu nhầm nào về cái ngành này hay không? Câu trả lời của tôi là có, chắc chắn là có. Vậy thì trong các cái vấn đề hiểu nhầm, tôi sẽ đặt ra những cái vấn đề cụ thể. Đa phần nó sẽ đến từ những cái khái niệm cơ bản của nền công nghiệp này. Vấn đề đầu tiên đó là khái niệm quảng bá và tiêu thụ. Quảng bá văn hóa và tiêu thụ văn hóa. Chúng ta nghe hai cái khái niệm này nó có vẻ hơi xung đột nhau, đúng không? Bây giờ mời tất cả mọi người cùng nhìn lên màn hình. Đây là poster của Hòa Minzy cùng với sản phẩm âm nhạc của cô ấy là Bắc Bling. Tôi không cần phải nói về cái độ thành công của cái sản phẩm này nữa rồi. Bắc Bling đã làm được một điều mà không có sản phẩm nào có thể sánh bằng. Đó là sự quảng bá lan tỏa. Tất cả các thế hệ từ người già đến người trẻ, từ Bắc Ninh cho đến không phải Bắc Ninh đâu người ta cũng bắt theo trend để cover bài hát của Hòa Minzy và đã làm được một cái vấn đề rất là được quan tâm. Thậm chí các ca sĩ trong bài hát này đã được Ủy ban Nhân dân tỉnh Bắc Ninh tặng bằng khen vì đã đem lại một cái sự lan tỏa rất là rộng lớn. Ngoài ra thì sản phẩm này cũng mang lại một cái nguồn lợi nhuận khủng khiếp. Vì vậy, chúng ta trở lại với hai khái niệm đó là quảng bá và tiêu thụ. Bắc Bling đã làm được tốt, làm tròn được hai cái nhiệm vụ, vừa quảng bá du lịch và vừa tiêu thụ tốt sản phẩm này. Vì vậy, hai cái khái niệm này nó song hành cùng nhau và dễ dẫn đến một sự hiểu nhầm. Tuy nhiên với cái sản phẩm này, nó đã làm tốt được hai vai trò nên nó tuy hai mà là một. Tương tự như thế, chúng ta có tác phẩm của Vicky Nhung, Việt Nam những chuyến đi cũng có được cái vai trò đó. Tuy nhiên thì không phải sản phẩm nào cũng làm được làm tốt vai trò này cả. Tác phẩm nhạc phẩm Hà Giang ơi hoặc là Hương Mộc Miên cũng là hai sản phẩm quảng bá du lịch. Tuy nhiên nó chỉ dừng lại ở việc quảng bá thôi. Vấn đề tiêu thụ nó còn hạn chế, nói chung là chưa làm tốt. Vì vậy trong cái trường hợp này thì hai cái khái niệm này nó lại hoàn toàn tách biệt nhau. Và đó là cái hiểu nhầm đầu tiên với cả cái khái niệm quảng bá và tiêu thụ. Bây giờ cái hiểu nhầm thứ hai cũng là hai khái niệm tiêu thụ và tiêu thụ chất lượng. Ở đây có một câu hỏi đặt ra, khi chúng ta muốn góp phần vào cái nền công nghiệp văn hóa thì chúng ta cứ nghĩ rằng là chỉ cần bỏ tiền ra, bỏ chi phí ra, tham gia vào mua các sản phẩm là xong, là đủ. Có đúng không? Thực ra nó chưa đầy đủ. Khi chúng ta tiêu thụ một sản phẩm của nền công nghiệp văn hóa, chúng ta có một cái khái niệm nữa là tiêu thụ và chất lượng tiêu thụ của nó. Để hiểu rõ hơn thì bây giờ chúng ta cùng chơi một cái trò chơi. Hãy chọn giá đúng và các bạn sẽ hiểu rõ ngay về vấn đề này. Nào, các bạn cùng nhìn lên màn hình. Màn hình của chúng ta là Hoàng Thành Thăng Long. Nếu các bạn đến đây vào buổi sáng thì giá vé vào cổng của các bạn đang là 70.000. Vậy các bạn có biết rằng nếu bạn đến vào ban đêm giá vé là bao nhiêu không? 300. Nào, 300.000 hoàn toàn chênh lệch nhé. Bây giờ tiếp theo, Văn Miếu Quốc Tử Giám, nếu bạn đến vào ban ngày rõ ràng giá vé chỉ có 40.000 thôi. Ban đêm sẽ là bao nhiêu? 200, đúng rồi, 200, 199 đồng. Và cuối cùng, nhà tù Hỏa Lò. Nếu bạn đến đây ban ngày thì giá vé chỉ 50.000.
Nhưng nếu bạn đến vào tour đêm của Hỏa Lò thì giá vé sẽ là, đúng rồi, 300 đến 400, một sự chênh lệch rất là khủng khiếp. Vậy thì vì đâu mà nó có cái sự chênh lệch đó? Nếu bạn đến ban ngày nó cũng thế, ban đêm thế, tại sao có sự chênh lệch? Tất nhiên giá nó khác thì cái chất lượng của cái sản phẩm chúng ta trải nghiệm nó cũng phải khác. Khi các nhà đầu tư người ta bỏ các cái tâm huyết, tài chính và tất cả những cái nỗi niềm để cho khán giả có một cái trải nghiệm thì người ta đã cân nhắc những vấn đề đó rồi. Vậy thì giá trị chúng ta bỏ ra càng lớn, cái trải nghiệm của chúng ta càng lớn và cái chiêm nghiệm của chúng ta về các sản phẩm đó cũng lớn. Vì thời gian cho phép nên không cho phép nên tôi không thể nói được ban đêm nó khác ban ngày như thế nào. Chỉ biết rằng là giá trị của nó hoàn toàn khác nhau. Như vậy ở đây chúng ta hai khái niệm chúng ta đang nhắc đến đó là tiêu thụ và chất lượng tiêu thụ, nó hoàn toàn khác nhau. Vậy thì khi chúng ta là những người tham gia vào cái công nghiệp, nền công nghiệp văn hóa này thì chúng ta cần phải chọn chất lượng dịch vụ nào mà chúng ta cần tiêu thụ cho xứng đáng. Đó là cái thông điệp của chúng tôi cũng muốn nói. Và bây giờ chúng ta sẽ qua vấn đề thứ ba, hiểu nhầm thứ ba. Nếu chúng ta nói đến nền công nghiệp văn hóa thì có phải công nghiệp văn hóa chỉ đem lại một cái giá trị văn hóa hay không? Có đúng như vậy không? Hoàn toàn sai. Nền công nghiệp văn hóa nhưng nó lại mang lại chúng ta một hệ thống nhiều giá trị, chứ không phải chỉ đơn giản là giá trị văn hóa. Vậy chính vì vậy mà nền công nghiệp văn hóa nó mới được đặt vào tâm điểm của thành phố sáng tạo. Và bây giờ tôi sẽ triển khai sơ qua cho các bạn các hệ thống giá trị mà nền công nghiệp văn hóa mang lại. Đầu tiên chắc chắn nền công nghiệp văn hóa thì phải là mang lại giá trị văn hóa rồi. Bên cạnh đó thì hệ thống giá trị giáo dục cũng được đi song hành. Có văn hóa, có giáo dục thì các thế hệ người ta mới biết đâu là cái chúng ta cần phải bảo tồn, đâu là cái chúng ta cần gìn giữ và phát triển. Hệ thống giá trị luôn luôn song hành. Tiếp theo đấy là hệ thống giá trị giải trí. Khi người ta đầu tư cho một sản phẩm, người ta luôn luôn nghĩ đến cái mong muốn của người được trải nghiệm, mong muốn của cái người được sử dụng dịch vụ. Vậy thì cái yếu tố giải trí nó được đưa lên để làm trọng tâm. Cái điều này thì chắc chúng ta không cần phải nói nữa. Chúng ta đi đâu chúng ta cũng mong được giải trí, xả stress mà, đúng không? Tiếp theo, cái giá trị tiếp theo chúng tôi muốn nói đến là giá trị kinh doanh. Chúng ta đem lại cái trải nghiệm cho khách hàng thì tất nhiên những nhà đầu tư cũng nghĩ đến bản thân mình, làm cái gì cũng phải có lợi cả. Vậy thì giá trị này là giá trị lợi nhuận cho bản thân họ. Họ làm thì người ta phải kiếm được tiền. Ngoài ra, giá trị kinh doanh nó còn mở ra cơ hội cho rất là nhiều những cái đối tác trong nước, ngoài nước, kết nối và mở rộng không biên giới. Và giá trị cuối cùng chúng tôi muốn nói ở đây đó là giá trị xã hội. Giá trị xã hội nghe thì rất là chung chung nhưng chúng ta không hình dung nổi. Đó là một giá trị vô cùng ý nghĩa bởi vì nó tạo ra một cái nguồn lực vô cùng lớn, nguồn nhân lực lao động, đem lại công ăn việc làm cho rất là nhiều người. Và theo thống kê, trong 5 năm trở lại đây thì nguồn nhân lực của chúng ta đã tăng 7,2%. Các bạn nhìn lên thống kê. Riêng trong năm 2022 đã thu hút hơn 2,3 triệu lao động và tăng 4,42 so với tổng lực lượng lao động trên toàn nền công nghiệp. Xin nói riêng một chút về cái nhân lực chỗ công ty của chúng tôi. Để có được cái vở diễn Tinh Hoa Bắc Bộ cho các bạn được đón nhận thì chúng tôi cũng đã phải có tới 250 diễn viên phục vụ và cùng với hơn 50 người chạy các đạo cụ âm thanh ánh sáng phục vụ cho một vở diễn. Như vậy để thực hiện một vở diễn trên 300 diễn viên, các bạn thấy một cái nguồn lực không bao giờ nhỏ. Đó là một cái tiềm năng rất là lớn cho cái ngành công nghiệp này. Quay trở lại một chút với lại các cái yếu tố mà chúng ta đã vừa nhắc để tạo nên cái chức danh, cái danh hiệu thành phố sáng tạo cho Hà Nội. Thì chúng ta đã vừa nói sơ lược qua cái công nghiệp văn hóa rồi. Thì bây giờ chúng ta trở lại với một yếu tố ban đầu mà chúng ta đang nhắc, đó là yếu tố
sáng tạo nó vô cùng quan trọng. Tôi dành để nói sau đó, bởi vì chính sáng tạo nó tạo ra chúng ta một cái góc nhìn đa chiều, mới mẻ, lạ lẫm, và nó tạo một cái hiệu ứng xã hội vô cùng mạnh mẽ. Ở đây chắc các bạn nhiều bạn cũng đã xem cái chương trình Anh Trai Vượt Ngàn Chông Gai rồi đúng không? Trong cái chương trình đó bạn thấy sản phẩm ca nhạc Trống Cơm Đào Liễu được làm từ chất liệu dân gian, nhưng mà nó được đón nhận một cách cuồng nhiệt, bởi vì đó là một lát cắt mới, một cách nhìn mới và một cách xây dựng từ cái chất liệu văn hóa mà ra như vậy. Vậy thì sự sáng tạo nó rất là quan trọng. Như vậy, sáng tạo cộng với tri thức văn hóa nó có thể khiến cho nền công nghiệp văn hóa trở thành một cây đại thụ và lan tỏa những cái nhánh cây xa và rộng khắp nơi. Tất nhiên trên cái nền tảng cơ bản và vẫn là cái nền tảng văn hóa nhé. Và văn hóa trên cái mảnh đất nghìn năm văn hiến này, tôi tin rằng và thực sự rằng nó chưa bao giờ được khai thác hết, nên nó sẵn sàng là một cái sân chơi cho tất cả các bạn nếu mà bạn muốn tham gia. Và nó là một mảnh đất đủ rộng lớn, đủ mênh mông cho tất cả những ai đủ đam mê để theo đuổi nó. Và tôi có quyền kỳ vọng, chúng ta có quyền kỳ vọng vào thế hệ trẻ, nơi mà những bạn có thể có những cái năng lực tốt, có những cái trang bị tốt, và các bạn có những năng lực phát triển đột phá mới. Và cũng kỳ vọng vào cái cách các bạn xử lý cái chất liệu dân gian để trở thành những cái sản phẩm đương đại và được nhiều người đón nhận. Trở lại với thành phố Hà Nội, thủ đô Hà Nội, khi mà được công nhận rằng là thành phố sáng tạo thì Hà Nội đã làm được hai yếu tố, đó là thúc đẩy nền kinh tế và định hình được cái nền văn hóa mang bản chất dân tộc của chúng ta. Và vì văn hóa nó chính là cái cội nguồn, là cái gốc rễ, nên khi thế hệ trẻ chúng ta sáng tác trên cái nền tảng đó thì rõ ràng nó chính là một cái động lực để phát triển. Và từ một cái trục, từ nhận thức đến tư duy và hành động, thì các bạn trẻ khi đã có nhận thức đúng về văn hóa, nhận thức đúng về nền công nghiệp văn hóa rồi, thì tôi tin rằng các bạn cũng sẽ tư duy đúng và nhận thức đúng để bảo tồn văn hóa một cách bền vững nhất. Xin